Lá nó thấy anh đẹp bố đây, con đi sấy đi viêm chết kênh vì trong Apple kênh. Buông ra anh tay đi cái con qua ngay chiên thấy đánh vào vô thì vô được đánh ngay làm thay nó chín lấy xì chua giờ là chua chua lâu tên này
Mày trai.